Chủ nhiệm lớp chết rồi, còn muốn cho chúng tôi học online. Trên màn hình máy tính xuất hiện hai chữ lớp học. Tôi không thể tin được. Trái tim gần như bật ra khỏi miệng. Khi tôi tỉnh lại, trên màn hình máy tính, giáo viên lớp đã nói xong hướng dẫn rồi. Để mọi người tự học. Tôi vừa nằm mơ. Cửa phòng từ từ mở ra. Tôi gần như không nhảy lên được. Con bị sao vậy? Bên tai truyền đến giọng nói của mẹ. Mẹ làm con sợ chết khiếp. Sao đột nhiên vào đây? Vừa rồi chú nhỏ của con gọi điện thoại nói rằng chủ nhiệm lớp của con, giáo viên chủ nhiệm tối qua nhảy xuống sông rồi. Một cô gái tốt như vậy, làm sao có thể tự sát chứ? Lời nói của mẹ trong trái tim tôi như một tia sáng từ màu xanh. Chủ nhiệm lớp tối qua tự sát rồi. Vậy ai là người vừa dạy chúng tôi? Tôi đột nhiên quay đầu nhìn. Khóa học trên màn hình máy tính, không biết khi nào nó dừng lại. Máy tính để bàn màu đen giống như vực thẳm màu đen, làm cho trái tim tôi hoảng loạn hết lần này đến lần khác. Nhóm lớp. Các bạn học vẫn đang bàn luận về khóa học vừa rồi. Tôi cầm điện thoại lên không ngừng đánh máy. Vừa rồi, chủ nhiệm lớp, giáo viên Lưu có đang dạy cho chúng tôi không? Ừ. Vừa xem lại là dòng tin của Bạch Cư Dịch. Sao cậu lại không nghe? Đào Chi, cậu lại ngủ rồi à? Đã là năm thứ 3 trung học rồi, cậu vẫn chưa thể Lưu gọi tên cậu. Khi nào mới có thể trở lại trường học? Mỗi ngày trong lớp học trực tuyến, tôi không thể vui lên được. Năm nay thi đại học sắp kết thúc rồi. Vừa rồi mẹ tôi nói chú nhỏ của tôi gọi điện thoại, nói tối qua cô Lưu nhảy xuống sông rồi. Sao còn có thể cho chúng ta học online? Đào Chi, cậu quá đáng rồi. Sao lại nói giáo viên như vậy? Cẩn thận, tôi báo cáo cậu ngủ mê man rồi. Cô Lưu chết rồi. Đừng nói nhảm ở đây nữa. Chú nhỏ của cậu là ai? Chú nhỏ của tôi là cảnh sát. Ông ấy vừa nói với mẹ tôi. Mẹ tôi cũng không thể nói dối tôi. Cả lớp đều nói tôi bị bệnh tâm thần. Nói dối. Tôi tức giận. Vì vậy, tôi đã thử đánh vài chữ cho giáo viên Lưu. Cô Lưu, cô có sao không? Cô Lưu lát nữa mới trả lời. Cô lạnh quá. Lạnh quá? Sao cô ấy có thể nói chuyện với tôi như vậy? Trong lòng tôi nghĩ, tôi lạnh quá. Mấy chữ bỗng nhiên biến thành chữ đỏ như máu. Tôi hét lên. Mặt trắng bệch. Điện thoại di động đều ném đi xa. Sớm thôi, chuyện cô giáo Lưu tự sát đã lan truyền khắp trường học. Ngay cả hiệu trưởng cũng đích thân xác nhận giáo viên Lưu tối qua chết đuối trên sông Cảnh Quan. Cả nhóm bạn học nổ tung nồi. Cô Lưu thật sự đã chết. Giáo viên dạy chúng ta buổi sáng là ai? Ôi Chúa ơi! Sẽ không phải là giáo viên Lưu. Cảm thấy chúng tôi học tập quá không nghiêm túc, sẵn sàng đưa chúng ta đi cùng nhau tiếp tục dạy. Vương Thiên Lạc, đừng nói lung tung. Tôi sợ không phải là linh hồn của cô Lưu. Hãy dạy chúng tôi. Sao các người nhỏ gan thế? Cô Lưu lúc sáng chắc là ghi lại. Đó là thời đại nào? Các phi hành gia đã trở về từ không gian, vẫn còn ở đây dùng quỷ để dọa người. Đôi khi có những điều không thể nói. Khoa học cũng có rất nhiều chỗ không giải thích được. Nếu như Lưu lão sư thật sự biến thành quỷ, xem các cậu sợ như vậy đi. Đã nói là ghi âm rồi. Nếu bây giờ cô Lưu lại đến dạy chúng ta, đó mới là gặp quỷ. Khi tôi nhìn thấy câu nói không lo lắng, cửa phòng ngủ của tôi không có gió tự động, đóng lại với một tiếng nổ. Tôi gần như không nhảy ra khỏi giường. Nhìn lên, trên màn hình máy tính xuất hiện thêm 2 cái nữa, chữ to đẫm máu. Trong lớp tôi thường chạy ra mở cửa, nhưng cửa như bị khóa. Sao cũng không mở được. Mẹ ơi, mở cửa đi. Tôi đập cửa, nhưng bên ngoài không có động tĩnh gì cả. Mẹ tôi đang ở ngoài xem tivi. Sao lại không nghe thấy tiếng tôi đập cửa kêu lên? Màn hình máy tính phía sau bỗng nhiên lóe lên. Tôi vô thức nhìn lại, chỉ thấy 2 chữ lớp học đẫm màu đỏ biến mất. Thay vào đó là khuôn mặt của giáo viên Lưu. Cô ấy để tóc dài, tóc ướt không ngừng nhỏ giọt xuống. Cả người giống như một nửa được vớt lên khỏi mặt nước. Tôi sợ đến nỗi nhắm mắt lại, hoàn toàn không thở. Mọi người, đó là điều tồi tệ nhất tôi từng có. Trong vòng 1 phút nữa ai không đến lớp, hậu quả tự chịu. Giọng nói lạnh lùng của giáo viên Lưu vang lên từ loa. Để tôi ngoan ngoãn trở lại chỗ ngồi. Trong vòng 1 phút, mọi người trong lớp đều ở đây, không kém một. Chỉ là tất cả mọi người đều không dám nói một lời. Từng người một khí quyển không dám thở dốc cúi đầu, sợ bị giáo viên Lưu theo dõi. Tin nhắn trong nhóm bạn học bắt đầu nhấp nháy màn hình.
Cửa nhà tôi đóng rồi, gọi người cũng không ai quan tâm. Xong rồi, cô Lưu thật sự biến thành ma rồi. Giờ thì sao? Đây không phải là ghi âm sao? Cậu còn nói ghi âm, cô toàn thân đều ướt hết mà không biết. Cô bây giờ là một con ma. Mọi người đừng sợ. Bình tĩnh đi, cậu nói hay đấy. Ai có thể không sợ? Tôi sợ đi tiểu quá. Lúc này, tên côn đồ trong lớp đã cướp được marker dâu. Nói chuyện trực tiếp với giáo viên Lưu. Nói tối qua cô chết đuối rồi. Tại sao vẫn đến lớp? Trước đây nhìn cô không vừa mắt, ngày nào cũng cằn nhằn. Nếu cô chết thật thì tốt quá. Chết tiệt, cuối cùng cũng chết. Cả lớp sợ quá không dám lên tiếng. Không ai ngờ Lý Tuấn Vũ lại to gan như vậy. Cô Lưu không nói gì, chỉ hơi ngước mắt lên thôi. Lý Tuấn Vũ, buổi tối tôi đến nhà thăm em. Máy tính đột nhiên màn hình đen. Mọi thứ dường như không xảy ra. Lý Tuấn Vũ, cậu thật táo bạo. Giáo viên Lưu muốn thăm nhà cậu vào buổi tối rồi. Tôi không sợ cô ta còn sống. Tôi sợ cô ta ư? Có khả năng cô ta sẽ đến. Cậu thật thảm hại. Đừng coi cô giáo Lưu không phải là thức ăn khô. Cậu xong rồi. Các bạn học nói gì cũng có. Nhưng Tuấn Vũ hoàn toàn không quan tâm. Vẫn nói chuyện và cười với chúng tôi. Không có gì nghiêm trọng cả. Buổi tối tôi trốn trong chăn run rẩy. Nửa đêm không dám nhắm mắt. Đêm nay yên tĩnh, như thể không có gì xảy ra. Sáng hôm sau, lập tức có người thông báo trong nhóm bạn học. Tuấn Vũ đã chết. Cậu ấy chết rồi. Lý Tuấn Vũ đã chết. Không thể nào, giáo viên Lưu thực sự đi tìm anh ta về thăm nhà, đưa hắn đi rồi. Tôi và Lý Tuấn Vũ ở cùng một khu phố. Ngay cả cảnh sát, xe cứu thương cũng đến. Bố mẹ ngồi dưới nhà khóc. Tôi tận mắt nhìn thấy. Nghe mẹ nó khóc lóc nói tối qua nó đã treo cổ tự tử. Lúc này cả nhóm bạn học đều bình tĩnh lại. Mọi người đều cảm thấy ngột ngạt. Cô Lưu nhảy xuống sông tự tử. Cô ấy còn đến học online cho chúng tôi. Cô nói muốn cho Lý Tuấn Vũ về thăm nhà. Kết quả là tối hôm đó Lý Tuấn Vũ đã chết. Nỗi kinh hoàng vô hạn bao phủ trong lòng mỗi người. Mọi người đều hoảng sợ. Con đi học không? Một mảnh lịch sử trong phòng. Tôi có thể nghe thấy tiếng tim mình đập mạnh. Nghe nói chỉ có tiền sử cực kỳ oán hận ma mới có thể trở lại dương gian đem kẻ thù đi. Cô Lưu ghét Lý Tuấn Vũ nhất khi còn sống. Vậy người tiếp theo sẽ là ai? Thật đáng sợ. Tôi không dám ở trong nhóm này nữa. Sau này trong lớp đừng gọi tôi. Hắn rút khỏi nhóm bạn học. Điều này dường như nhắc nhở mọi người. Có thể rút khỏi nhóm bạn học, có thể cứu mạng cũng không chừng. Trong nháy mắt, nhóm chỉ còn lại tôi và mấy bạn học không nói lời nào. Tôi muốn rút khỏi nhóm mà không nói hai lời. Lo lắng trong lòng vừa thấy ít hơn một chút. Tôi đột nhiên phát hiện nhóm bạn học lại xuất hiện trong danh sách của tôi. Tình huống gì vậy? Tôi rõ ràng đã rút khỏi nhóm. Tôi cũng ốt rồi. Sao lại thêm lại rồi? Xong rồi, tôi không trả lại được nữa. Xem ra cô Lưu không chịu để chúng tôi rút lui. Tại sao cậu lại trở thành chủ nhóm? Cậu làm cái quái gì thế? Sẽ không phải là trò đùa của cậu lại thêm chúng tôi lại. Mọi người lùi lại. Cũng xóa tên bỏ trốn này đi. Cả lớp nhìn thấy tôi. Xóa hết tôi. Tôi không biết làm thế nào tôi trở thành chủ sở hữu nhóm. Tôi không tranh cãi. Nhưng họ xóa tôi cũng được. Có lẽ như vậy sẽ không bị cô Lưu tìm được. Hình như rút nhóm xóa bạn bè rất hữu ích. Hôm nay không có lớp học online. Cô Lưu cũng không xuất hiện. Nhưng khi mọi người thở phào nhẹ nhõm, máy tính tắt lúc 10 giờ tối đột nhiên bật lên. Thông báo. Lớp sau giáo viên thể dục có việc. Vẫn là tôi dạy. Lát nữa tôi phải vào dạy. Khi giáo viên Lưu khi xuất hiện trên màn hình một lần nữa, một dòng máu trong tim tôi. Đầu tôi hù đi. Cả lớp đều tới. Tôi tin, lúc này mọi người đều vô cùng tuyệt vọng. Đang xem điện thoại, tất cả bạn học đã xóa tôi. Tất cả đều xuất hiện trong danh sách bạn bè của tôi. Bạn học lại xuất hiện. Mọi người sợ hãi nghe giảng bài. Cô Lưu đột nhiên nói, Trương Kính Hồng. Ở phía dưới, đọc thuộc lòng dòng tin đã xem lại trước đó một lần. Nếu không thuộc thì cứ tiếp tục ghi nhớ. Tôi thông minh, lập tức cầm sách lên bắt đầu xem. Không ai trong nhóm nói chuyện nữa. Chắc là đều cầm sách ở đó cố gắng ghi nhớ. Trước màn hình máy tính, khuôn mặt hoảng loạn của Trương Kính Hồng xuất hiện ở góc dưới bên trái. Tầm Dương Giang đêm đầu tiên tiễn khách. Hoa Sáo Phong. Chủ nhân xuống đánh dấu trên thuyền. Uống rượu. Hắn càng căng thẳng. Rõ ràng là không học thuộc bài khóa này. Đọc mấy câu đầu tiên, không thể nhớ được nữa.
Khuôn mặt buồn tẻ ngồi đó, Trương Kính Hồng suy nghĩ, nhưng không nhớ được phía sau là cái gì. Tối qua tôi đã sửa bài thi của lớp các bạn rồi. Tôi đã không ngủ cả đêm. Đơn giản như vậy cũng không được. Đặc biệt là cậu, Trương Kính Hồng. Cậu là người cuối cùng trong lớp. Không thể nhớ được phải không? Giáo viên phạt đọc 1000 lần. Không đọc xong không được dừng lại. Cô giáo Lưu nói một cách u ám. Và Trương Kính Hồng mở to mắt. Mở sách giáo khoa ra và đọc to. Hành đường Bạch Cư Dịch Tầm Dương Giang đêm đầu tiên tiễn khách. Hoa Sáo Phong. Chủ nhân xuống ngựa đang ở trên thuyền. Giọng hắn càng lúc càng to, từ đọc nhỏ thành đọc to. Cuối cùng, nó bắt đầu với âm thanh lớn nhất. La hét, anh ta hét lên. Tiếng hét. Tốc độ nói cũng đang tăng nhanh. Chưa đầy nửa phút, giọng anh ấy khàn rồi, nhưng hắn hoàn toàn không dừng lại, như thể muốn hét lên một nửa cổ họng của mình. Tuyệt vọng hét lên. Các bạn học đều sợ hãi. Các bạn nữ nhút nhát, đã sợ đến mức nhắm mắt lại không dám nhìn. Rất nhanh miệng hắn đều chảy ra máu. Không, các bạn nữ đều sợ khóc. Mọi người đều biết hắn bị Lưu lão sư nhìn chằm chằm, hắn sắp bị bắt đi rồi. Trên màn hình máy tính, cửa nhà Trương Kính Hồng bị mở. Bố mẹ nó chạy vào. Con bị sao vậy? Gọi xe cứu thương đi, gọi bác sĩ đi. Mà Trương Kính Hồng lại sắc mặt dần trắng bệch. Anh ấy đã bắt đầu bị thiếu oxy rồi. Chúng tôi đều ở máy tính xem những gì xảy ra với anh ta. Nhưng không ai có thể giúp anh ta. Cho đến khi Trương Kính Hồng từ từ ngất xỉu trên mặt đất. Tiếng khóc đau đớn của bố mẹ Trương Kính Hồng tiếng vọng trong tai chúng tôi. Máy tính đột nhiên màn hình đen. Tan học rồi, tôi điên cuồng chạy ra cửa, thở hổn hển. Chú nhỏ sẽ đến sớm thôi. Mẹ tôi gọi anh ta tới. Hắn chỉ là một tên lừa đảo. Đó cũng là gia đình sĩ quan mặc đồng phục cảnh sát. Mẹ tôi tin rằng ông ấy có thể cứu tôi. Chú tôi vừa thấy tôi liền bảo tôi đưa điện thoại cho ông ấy xem. Nhưng anh ta cầm điện thoại. Nhưng đối với nhóm bạn học của tôi, nhóm lớp hoàn toàn làm ngơ. Chỉ biết nhóm con nói thôi. Sao tôi không thấy? Chú tôi nói vậy. Mẹ tôi cũng cướp điện thoại di động, mẹ cũng không thấy. Nhóc con, có phải con lừa mẹ không? Mẹ, con không nói dối mẹ. Cô Lưu chết rồi, Ly Tuấn Vũ và Trương Kiến Hồng cũng chết rồi. Con có thể nói dối mẹ sao? Nhưng trên điện thoại không có gì cả. Tôi không có vẻ là kẻ nói dối. Chỉ có thể để tôi cất điện thoại đi trước. Yên tâm học tập. Sắp có kỳ thi tuyển sinh đại học rồi. Đừng để bị chuyện này làm chậm trễ việc học. Trì hoãn học tập. Tôi còn tâm trí để học không? Chú tôi cũng không có cách nào. Tôi cũng chỉ có thể về nhà trước. Muôn mảnh lịch sử trong nhóm bạn học. Tôi có gan nói một tiếng. Xin chào, mọi người có ở đây không? Có thể không ở đó không? Tôi đã xóa bạn và có thể thêm lại. Làm sao đây? Tôi chết tiệt rồi. Xong rồi. Tôi đoán cô Lưu sẽ đưa tất cả chúng ta đi. Đừng nói nữa. Tôi nói với bố mẹ tôi. Họ căn bản không nhìn thấy nhóm chúng ta. Mọi người đừng hoảng sợ. Phải có lý do. Phải có lý do. Nếu không thì không thể như vậy được. Cô Lưu đòi mạng. Chắc là có ai đó trong lớp làm cô ấy không vui. Lúc này mới có oán hận. Nghe Mã Thiên Hằng nói như vậy, cả lớp đều đổ lỗi cho tôi. Hay lắm, đồ khốn. Cậu và Trương Kiến Hồng, Ly Tuấn Vũ đều là thành tích học tập kém nhất trong lớp. Chắc là ba người các cậu đã làm gì đó tồi tệ, làm cho linh hồn của giáo viên Lưu không tan biến. Phải là cậu ta. Đi xin lỗi giáo viên đi. Nói xin lỗi, để cô ấy tha thứ cho cậu, nếu không tất cả chúng ta sẽ chết. Có phải là lần trước thi các cậu thi quá kém không? Để thầy Lưu Quỷ cũng không buông tha cho các cậu. Tôi tức giận. Chuyện này có liên quan gì đến tôi? Từng người một sao lại ném nồi lên đầu tôi? Các người đang nói gì vậy? Tôi cảnh báo các cậu đừng nói lung tung. Tôi không làm gì cả. Các bạn học cãi nhau ầm ĩ. Chuyện gì cũng đều lật ra hết rồi. Đêm khuya, tôi nằm trên giường lật đi lật lại không ngủ được. Tôi cầu nguyện tôi muốn sống. Tôi không muốn chết. Nhưng đêm hôm sau, Vương Giai Ninh tại sao không ngay trong lớp? Mắt nhìn đâu rồi? Trên màn hình máy tính là khuôn mặt trắng bệch của giáo viên Lưu. Vâng, một lần nữa lớp học trực tuyến bắt đầu rồi. Mọi người đều không thoát được kiếp này. Góc dưới bên trái màn hình, giống như Trương Kiến Hồng, biểu cảm bối rối và sợ hãi của Vương Giai Ninh xuất hiện trước mặt mọi người. Xin lỗi cô. Em chỉ nhìn vào thời gian. Vương Giai Ninh sắc mặt trắng bệch nói. Sợ nói chuyện, tất cả đều lắp bắp. Em không thích nghe bài giảng của tôi. Thích xem cái khác. Vậy thì xem cái khác đi.
Cô giáo Lưu nói một cách u ám. Tôi cảm thấy mồ hôi lạnh của tôi đang trào ra, từng cái một trượt qua mấy lần. Tim đập càng lúc càng nhanh. Vương Giai Ninh cả người đều sợ hãi, khóc cầu xin lòng thương xót. Em sai rồi, đừng. Cô Lưu không nói gì, chỉ nhìn Vương Giai Ninh một cái thôi, lập tức chỉ vào tiếng khóc. Vào khoảnh khắc tiếp theo, tôi đã thấy một cảnh khiến tôi lo lắng. Chỉ thấy Vương Giai Ninh ngơ ngác ngồi ở trên ghế, toàn bộ khuôn mặt trắng như tờ giấy. Mắt cô ta thất thần, chậm chạp. Tôi sợ đến nỗi vội vàng che mắt lại. Lát nữa, tôi thấy Vương Giai Ninh nửa mặt toàn là máu tươi. Cô Lưu, em nhìn thật kỹ rồi. Mọi người đều biết, Vương Giai Ninh chết chắc rồi, là người thứ 3 bị Lưu lão sư bắt đi. Cuối cùng cũng đến lúc tan học. Máy tính đột nhiên bị đen. Tôi ngồi xuống ghế, chỉ cảm thấy toàn thân đều tê liệt, cả người da đầu nổ tung, sống không bằng chết. Khi tôi cuối cùng cũng trở lại với Chúa một chút khi muốn uống nước, máy tính đột nhiên sáng lên. Khuôn mặt kinh khủng của cô Lưu lại xuất hiện. Đào Chi, Thiên Duyệt, Trần Tư Ninh, 3 người đến văn phòng của tôi. Nếu không đến, hậu quả tự chịu. Cô bỏ lại câu nói này, máy tính lại tối rồi. Trái tim tôi lập tức nhảy đến cổ họng. Bảo tôi đến văn phòng cô ta, sao tôi dám đi chứ? Nhưng cô ta nói không đi thì tự chịu hậu quả. Tôi không dám chống lại cô ta. Lý Tuấn Vũ, Trương Kính Hồng và Vương Giai Ninh chính là kết cục không nghe lời. Trong lòng tôi cũng rất muốn biết, tại sao giáo viên Lưu lại không ngừng kiên nhẫn. Cô ấy muốn làm gì? Có thể gặp cô ta sẽ biết sự thật. Tôi mở nhóm bạn học, mọi người đều lộn xộn, thật kinh khủng. Các cậu thấy không? Vương Giai Ninh tự móc mắt mình ra, làm tôi sợ chết khiếp. Tôi đã khóc. Sao lại gọi tôi đến văn phòng? Tôi học rất tốt. Tại sao cô ta lại gọi tôi? Tôi không muốn chết. Tôi không muốn đi. Làm sao đây? Đến văn phòng giáo viên Lưu không phải là chết chắc đâu. Chuyện này chưa kết thúc. Cô Lưu có phải muốn mọi người chết mới vui không? Tôi đã chuyển tất cả Bồ Tát của nhà tôi vào đây, không có tác dụng. Các bạn học nói gì cũng có, nhưng trong lòng tôi lại nín thở. Càng nghĩ càng khó chịu. Muốn tôi cút thì muốn tôi cút. Làm nhiều thứ như vậy làm ai sợ? Không làm tôi sợ chết khiếp phải không? Đến văn phòng thì đến văn phòng, chết sớm, siêu sinh sớm. Tôi muốn xem cô giáo Lưu sẽ làm gì tôi. 12 giờ đêm, tôi lẻn ra khỏi nhà, chạy đến trường. Cậu đến rồi. Một giọng nói bỗng nhiên vang lên bên cạnh tôi. Rất không dễ dàng lấy hết dũng khí, suýt bị mất hồn mất vía. Nhìn kìa, là Vương Thiên Duyệt mặc đồ đen. Cả người tối đen lại đột nhiên nói chuyện. Cậu chưa đủ đáng sợ. Tôi cũng không có quần áo nào khác. Vương Thiên Duyệt nhìn tôi, lại nhìn ngôi trường tối tăm. Sợ hãi nói chúng ta thật sự phải đến văn phòng của giáo viên Lưu. Cậu dám không đi sao? Nếu không kịp thì cậu sẽ không xuất hiện ở đây nữa. Lúc này Trần Tư Ninh từ xa chạy tới. Tôi lại nhìn ngôi trường trong bóng tối trước mặt. Đối với hai người lo lắng xông lên nói lần này đi vào, thật không biết sẽ gặp phải chuyện gì. Đi thôi. Trần Tư Ninh trừng to mắt, không thể tin được. Nhìn tôi này, cậu, giọng anh ấy run rẩy, chỉ vào chân tôi. Tôi vội vàng nhìn xuống. Dưới ánh trăng trắng, chân tôi trống rỗng, không có bóng. Tôi sợ đến mức hét lên cái bóng của tôi đâu. Cái bóng của tôi đâu? Vương Thiên Duyệt đứng bên cạnh tôi, bất đắc dĩ nói không chỉ có một mình cậu không có bóng. Chúng ta đều không có bóng. Tôi kinh hãi nhìn dưới chân hai người họ. Đúng như lời anh ta nói, cả ba chúng tôi đều không có bóng dưới chân. Chuyện gì thế này? Tại sao lại như vậy? Không biết, có lẽ là do giáo viên Lưu làm. Quên đi. Làm đi. Đi thôi. Ba người chúng tôi cùng nhau đi về phía tòa nhà giảng dạy. Mọi nơi đều im lặng. Tiếng bước chân của ba người chúng tôi vang vọng trong không gian này. Cậu nói có giáo viên giết người như vậy. Tại sao? Là ai đã làm chuyện gì có lỗi với cô ta để cô ấy oán hận như vậy? Trần Tư Ninh theo sát tôi, thì thầm với tôi. Làm sao tôi biết được? Chắc là phải hỏi Trương Kính Hồng đã chết, họ mới biết. Tôi cảm thấy chuyện của cô Lưu không thể thoát khỏi bạn học đã chết. Tôi không biết họ đã làm gì. Còn ai nữa? Cô Lưu hình như đang tìm ai đó. Tìm ai cũng được, đừng tìm tôi là được rồi. Vừa mới lên một tầng, bốn phía đều lạnh như băng. Tôi không thể chịu nổi nữa.
Tốt hơn là một hơi xông lên tầng cao nhất, đối mặt với giáo viên Lưu. Đi nhanh lên nào, nếu không nhanh lên, lát nữa sẽ thành kem que. Tôi kéo Trần Tư Ninh chạy lên tầng cao nhất. Vô tình còn một tầng nữa là đến tầng cao nhất rồi. Lúc này tôi đột nhiên dừng bước. Tay Trần Tư Ninh đều toát mồ hôi lạnh. Hai chúng tôi không rời mắt nhìn lên phía trên. Trên hành lang dẫn đến tầng 6 bỗng nhiên xuất hiện một cô gái.